Trên con phố rất dài ấy, nhà nào cũng mở cửa hàng để bán. Nếu chủ căn nhà không bán hàng thì cho thuê mặt bằng cho người khác bán. Bởi đây là con phố cổ, nó lưu giữ sự sầm uất của thành phố từ cái thời bắt đầu phát triển. Khi ấy muốn mua gì, ai cũng tới con phố này. Trong một lần mua sắm trên phố, chị gặp anh. Thì mọi cái duyên trong cuộc sống này đều bắt đầu bằng một cuộc gặp. Dẫu có thể mọi người sinh ra ở đâu đó, đi học ở đâu đó, và bao nhiêu năm cứ đi không về một hướng, để rồi định mệnh để họ gặp nhau. Chị và anh cũng thế. Chỉ trong tích tắc, định mệnh ấy đã để họ thấy nhau và ngay tức khắc thành nhân duyên. Nhà anh cũng có một cửa hàng, căn nhà rất cũ như con phố. Anh bảo vì đây là khu phố được bảo tồn, là nhà cổ nên không được xây dựng. Mà thật vậy, không riêng nhà anh, những căn nhà chung quanh cũng cũ kỹ với những mái ngói thâm đen. Và đó là nơi họ gặp nhau lần đầu. Khi đó chị đi du lịch, chị bảo với anh, nếu em đi sớm hơn thì em đã gặp người khác rồi. Anh cười, có lẽ thế. Anh tốt nghiệp ngành mỹ thuật. Thay vì đi làm, anh lại về nhà vẽ mặt nạ bán cho du khách. Vì thế, nhà anh là nơi duy nhất bán mặt nạ. Còn đa phần ở đây, họ bán đèn lồng, đồ cổ và bán các món ăn đặc trưng. Nhiều chỗ lại mở tiệm may lấy liền. Kể tiếp chuyện mua mặt nạ, đó chỉ là tình cờ tạt vào. Chị cứ ngắm những chiếc mặt nạ vẽ trên mấy cái rổ nhỏ. Khi lựa được chiếc mặt nạ thì anh gói cẩn thận và nói, cái này tặng cô đừng từ chối nha. Và có một lần, khi mùa mưa bắt đầu, anh đã tới nơi chị ở, mà chị lại ở tận Tam Kỳ chứ đâu có gần. Bảo chị leo lên xe để anh chở chị đi xem rêu. Rêu có gì mà xem. Nhưng thật là sững sờ khi chị nhìn thấy mưa đã làm hồi sinh cả những mái ngói xanh lên. Anh bảo, em đợi tí. Chị đợi, rồi khi nắng hắt vào màu xanh rất lãng mạn đó, những bông hoa rêu bỗng nở ra một màu trắng. Chúng nở trong vòng nửa tiếng đồng hồ rồi tàn lụi. Rất ít người thấy hoa rêu, bởi con người vốn vô tình cứ lướt qua nhau. Ai mà đợi mưa rồi đợi nắng lên để nhìn lên mấy cái mái ngói trăm năm ấy, nhìn rêu nở. Nhưng vào mùa rêu nở ấy, anh ngỏ lời lấy chị làm vợ. Chị về ở trong lòng phố cổ ấy, hồn nhiên như thế. Chị hồn nhiên ở cái tuổi 25, thèm những cơn mưa mùa rơi nhẹ trên đường, rồi chạy ra giữa trời để nghe cơ thể mình thấm đẫm, hân hoan. Cái tuổi của chị trở mình trong căn phòng buổi sáng, không vội vàng rời khỏi giường, mà mở nhạc nghe một bài tình ca ngọt ngào. Nhưng tình yêu đã đưa chị về một không gian khác. Không gian đó không có trong trí tưởng tượng của chị. Nó buồn buồn nếu không nói là rất buồn, như phố cổ vào những ngày mưa vắng khách. Những ngày mưa đó, rêu xanh lắm trên mái nhà. Nhưng rêu xanh thì kệ rêu xanh, chị chỉ nghe trong lòng mình những tiếng thở dài, rất dài. Chị không bỏ nghề dạy học. Cái khác là thay vì dạy ở Tam Kỳ, chị xin chuyển về ngôi trường nhỏ ở Hội An, cách nhà chừng vài cây số. Còn anh đi làm thiết kế cho một công ty, như anh nói, để lo tương lai cho hai đứa. Người ta ít mua mặt nạ, nhà chuyển sang bán lồng đèn và những thứ thông dụng cho du khách. Nhà có mẹ của anh và hai cô em chồng đã quá tuổi. Họ trở thành nỗi ám ảnh của chị. Anh lại thường xuyên vắng nhà, con phố vẫn rộn ràng bước chân du khách. Họ đến và đi, còn chị trở thành một con cá bị mắc trong một cái rọ lớn. Bà mẹ chồng ngồi ngay trước cửa. Mỗi lần chị đi đâu phải nói cụ thể cho bà. Bà bảo, nhập gia thì tùy tục con à,
Ngày xưa mẹ làm dâu khổ lắm, tụi con bây giờ có hiện đại thế nào cũng phải giữ nề nếp. Ôi, người già hay kể chuyện ngày xưa. Còn hai cô em chồng thì lại ca cẩm chị nấu ăn dở, đôi khi bỏ bữa nửa chừng. Hai cô còn bảo chị khéo chọn quần áo đẹp, mà quần áo của chị đôi khi còn bị xáo tung lên khi chị không có ở nhà. Lâu lắm rồi chị không về nhà, dẫu khoảng cách từ Hội An đến Tam Kỳ đâu phải là dịu vợi. Chị gọi điện cũng phải thầm thì, rất thầm thì. Bởi trong căn nhà này dường như có vách. Chị thèm ngồi ăn một bữa cơm gia đình. Mẹ nấu món ăn chị thích, chị thèm lắm. Lâu lắm rồi chị và anh cũng chẳng có một ngày rong chơi. Chị thèm ra biển, chị thèm chạy đôi chân trần trên cát. Hạnh phúc và tự do đôi khi lại chẳng song hành trong cuộc hành trình kiếm tìm là vậy. Buổi sáng hôm ấy, mẹ chồng chị gọi ầm ĩ, la mắng vì con dâu ngủ nướng. Buổi sáng hôm ấy, hai cô em chồng chuẩn bị mặt nặng mặt nhẹ để mỉa mai chị dâu. Buổi sáng hôm ấy, Hội An nắng đẹp, lũ chim se sẻ từ đâu đến, bay về, đậu trên những hiên nhà, gọi bầy. Nhưng cả ba người không tìm thấy chị, trong căn phòng chị vẫn để mở, không khóa cửa. Còn anh thì vẫn còn đang công tác ở một tỉnh miền Nam. Chị đã chọn cho mình một cách giải thoát. Chị rời khỏi nhà từ sáng sớm, khi cả nhà vẫn còn mê ngủ, khi con phố kia không một bóng người qua. Chị về nhà mình, ở đó chị có thể nói cười, có thể ra khỏi nhà mà chẳng cần lắm lét qua bật cửa có người canh giữ. Chị thèm tự do, chị thèm chính là mình. Vậy thôi. Dẫu trong lòng chị luôn nhớ đến những ngày mưa, trên mái ngói có rêu xanh.